Chào anh em hội chơi Hạ Châu Lá Nhỏ nha. Xin giới thiệu với anh chị em nhà mình một cái phôi Hạ Châu Lá Nhỏ rất là lừng lực nha. Đế 74 nè. Đẹp lắm. Lá nhỏ lá còn dính trên thân nha. Lá nó nè. Lá nhỏ dài nha. Phôi này có kích thước số đo tại chỗ này là 50 nha anh em. Cao từ cổ đế tính lên là 95. Ngõ này nó có một cái chốt mà nha. Ở này có một cái chốt nữa nha. Tất cả các cái rễ đều ok cả nha anh em. Tất cả các cái rễ đều ok cả. Cây đế nó bạnh đẹp lắm. Đế bạnh đẹp lắm. Cái này chơi ok nè. Đế rễ ok nè. Cây về là mình bôi keo liền xèo bài bản hết nha, không có mất nước cây nha. Đó. Mình xin nhắc lại cái số đo của cái phôi này hoàn tại ở đây là 50 nha. Cao từ cổ đế tính lên là 95. Hạ Châu Lá Nhỏ, đế 74 nha, đế trải đều lắm. Bên này còn đẹp hết á. Nhìn trong đẹp lắm. Xin chào anh em nhé.